Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 108, sau khi La Phong đến gặp Minh Dục, anh ấy đã được vị cường giả kia mời gia nhập kế hoạch bồi dưỡng của công ty vũ trụ giả lập. Lúc này, đứng trước câu hỏi có gia nhập hay không, ba người La Phong, Hồng và Lôi Thần phân vân vô cùng. Sau một hồi suy nghĩ, nhìn hai người bên cạnh, thanh âm Hồng vang lên nói: "Chúng ta phải mạnh hơn, cũng cần tới vũ trụ để tìm cơ hội mới cho địa cầu." Nghe vậy, La Phong quả quyết đáp: "Được, chúng ta đi cùng nhau." Dứt lời, La Phong đưa tay ra, ngay lập tức Hồng cùng Lôi Thần liền đặt tay lên. Sau đó, ba người nắm chặt tay nhau, thể hiện sự quyết tâm, trong ánh mắt của họ tràn đầy khí thế quyết thắng. Thấy ba người như vậy, Minh Dục mỉm cười, sau đó thanh âm vang lên nói: "Hoan nghênh các ngươi gia nhập vào công ty vũ trụ giả định." Nghe thanh âm người kia, ba người La Phong cũng tiến hành lễ, còn Minh Dục nói xong chuyện với ba người, anh ta liền sai Cơ Thanh sắp xếp mọi thứ. Cuối cùng, dặn dò hết mọi thứ, người kia liền rời đi. Thấy vậy, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần cũng liền quay đầu. Thế nhưng, vừa khi Hồng xoay người lại, Cơ Thanh đã nhìn Hồng, thanh âm vang lên nói: "Hồng ca, lần sau chúng ta chiến tiếp." Dứt lời, ánh mắt Cơ Thanh đột nhiên lóe lên, còn Hồng khẽ xoay người lại, ông ấy liền gật đầu một cái rồi cùng đồng đội rời đi khỏi nơi này. Đến một khoảng sân rộng lớn, trước mắt ba người liền xuất hiện một chiếc phi cơ khổng lồ lao tới. Thấy thế, cả ba nhanh chóng đi vào bên trong. Sau đó, phi thuyền như tia chớp liền phóng về phía xa kia, chở cả ba người trở về địa cầu. Vừa vào, ba người đã liền cùng nhau trao đổi một vài việc. Nhìn hai người bên cạnh, Lôi Thần nói: "Chuyến đi tới sàn đấu lần này, chúng ta thu hoạch được không ít." Nghe vậy, hai người bên cạnh cũng khẽ gật đầu. Theo lời họ, thu hoạch lớn nhất có lẽ là việc gia nhập vào công ty vũ trụ. Có thế lực này chỉ đường, thực lực của họ chắc chắn gia tăng. Hơn nữa, thế lực này còn thoải mái cho ba người tham gia các tổ chức khác. Có lẽ đây mới là điều tốt nhất. Nghe vậy, ba người liền gật gù. Tiếp theo, sau khi trao đổi với nhau rất nhiều thông tin, ba người liền nhận được thông báo thuốc tiến hóa của họ đã được chuyển tới. Nghe vậy, ba người mừng rỡ nhanh chóng chạy tới. Sau đó, trước mắt họ liền xuất hiện bao huyết thanh, đó chính là thuốc tiến hóa của bọn họ. Nhìn thấy thứ này, ba người rất vui mừng. Theo lời Ba Tháp, khi tiêm thứ này vào người, lúc thuốc có tác dụng sẽ hơi đau đớn một chút, thế nhưng sau đó nó sẽ từ từ giảm bớt. Nghe thế, ba người La Phong cùng Hồng và Lôi Thần gật đầu. Sau đó, mỗi người lấy một huyết thanh cầm trên tay. Nhìn thứ đang chảy trước mắt, ba người bất chợt nhìn nhau gật đầu một cái. Không nói gì, bọn họ liền cùng nhau rời đi. Đến một gian phòng trống, La Phong liền ngồi xuống. Sau đó, nhìn huyết thanh trên tay, anh ấy liền trực tiếp tiêm nó vào cơ thể. Nhất thời, khi huyết thanh đi vào, một luồng ánh sáng vàng giống như huyết cầu liền hòa vào cơ thể La Phong và đi khắp ngóc ngách. Thế nhưng, sau khi tiêm thứ này vào cơ thể, La Phong cảm thấy đau đớn vô cùng, từng hoa văn trên cơ thể cứ thế sáng lên. Sau một hồi, không chịu được nữa, La Phong gầm lên hét lớn, làm ra mật thất như bị chèn ép bởi luồng năng lượng kinh khủng. Cuối cùng, sau tiếng hét dài, La Phong thân hình mới rơi xuống mặt đất. Nhìn Ba Tháp, La Phong cười nhẹ. Theo lời anh ấy, cảm giác kia thật sảng khoái. Thế, Ba Tháp nhanh chóng tới gần. Sau đó, cô ấy nói cho La Phong biết, nhờ có thứ kia, thân thể La Phong đã đột phá từ hành tinh cấp 7 sang cấp 8. Không chỉ vậy, tinh thần niệm lực cũng đột phá tới hành tinh cấp 2. Lần tiến hóa này, tất cả mọi mặt đều gia tăng mạnh mẽ. Nhanh chóng trở ra bên ngoài, La Phong đã nhìn thấy hai người Hồng và Lôi Thần chờ sẵn. Rất nhanh, cả ba đã liền nói cho nhau biết về sự thay đổi của họ. Có lẽ lần này, người tăng tiến nhanh nhất chính là Hồng. Nhờ có thuốc tiến hóa, Hồng từ hành tinh cấp 9 đã tiến hóa lên hành tinh bậc 1. Biết được tin này, mọi người thích thú. Tiếp theo, ba người lại ngồi xuống và tiếp tục cùng nhau trò chuyện, con thuyền cứ thế hướng về địa cầu. Thời gian trôi qua, sau khi trở về, La Phong cùng các con của mình chơi đùa một chút. Sau đó, họ lại chia tay nhau và rời đi. Phi thuyền nhanh chóng cất cánh, La Phong cùng hai vị nô lệ của mình cũng liền đi lên cùng Hồng và Lôi Thần rời đi. Không lâu sau, 5 người đã xuất hiện ở nơi mà họ chuẩn bị làm nhiệm vụ. Lúc này, trước mắt họ là một pháo đài kiên cố. Nhìn nó, ánh mắt 5 người hiện lên một sự khao khát. Bởi vậy, nó cũng nhanh chóng đi tới và đứng trước một cánh cửa lớn. Nhìn cánh cửa trước mắt, ba người La Phong đứng yên lặng hồi lâu. Sau đó, họ cũng liền đi vào bên trong pháo đài kia. Nhất thời, một thanh âm liền vang lên nói: "Thử thách chính thức bắt đầu." Đến đây thì hết tập 109 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại!